Nhân chứng kể lại khoảnh khắc sinh tử trong vụ nổ khiến 12 người chết ở Trung Quốc. Chủ tịch Tập Cận Bình yêu cầu quyết liệt điều tra vụ nổ. Chính quyền quân sự Myanmar cáo buộc nhóm vũ trang hạ sát 25 công nhân. Phi cơ Mỹ mất tích năm 1965 bất ngờ được tìm thấy dưới đáy hồ nước. Trung Quốc, nhiều quan chức tỉnh Quảng Châu toát mồ hôi vì không ngăn kịp Covid-19. Chuyên gia chỉ ra sai lầm chết người khiến cho Đài Loan tái bùng phát dịch Covid-19. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng hổi nhất trên kênh FBNC. Như chúng tôi đã đưa tin trong tin nóng hôm qua, một vụ nổ khí ga kinh hoàng đã diễn ra ở khu dân cư thuộc thành phố Thập Yển, tỉnh Hồ Bắc, miền Trung Trung Quốc vào khoảng 6 giờ 40 sáng Chủ nhật ngày 13 tháng 6. Hậu quả khiến cho ít nhất 12 người tử vong và 138 người khác bị thương, bao gồm 37 người bị thương nghiêm trọng. Công tác cứu hộ và điều tra nguyên nhân vụ việc đang được tiến hành. Có khoảng 913 hộ dân đang sống gần hiện trường, là một khu chợ. Hiện tất cả đã được di tản. Ngôi chợ là một tòa nhà 2 tầng được xây dựng ở đầu những năm 1990 với khoảng 19 cửa hàng ở tầng 1 và một khu sinh hoạt cộng đồng ở tầng 2. Có khoảng 46 sạp bán hàng hóa khác dọc trên đường dẫn đến ngôi chợ. Tất cả đều chịu ảnh hưởng nghiêm trọng trong vụ nổ. Bộ Quản lý Khẩn cấp Trung Quốc đã cử một nhóm chuyên trách đến Thập Yển để chỉ huy công tác cứu hộ. Vụ nổ khí ga gần như phá hủy ngôi chợ và tác động mạnh đến nhiều hộ dân xung quanh. Một nhân chứng họ Lưu, chủ nhà hàng cách hiện trường vụ nổ chỉ khoảng 20 mét kể lại: "Tôi nghe tiếng nổ rúng động, vội chui xuống gầm bàn vì nghĩ rằng đó là động đất." Ông Lưu nói thêm về khoảnh khắc hãi hùng khi sàn nhà rung lắc và các nguyên liệu nấu ăn bị hất đổ xuống mặt đất, giống như có dư chấn động đất. Khi chạy ra khỏi nhà sau đó, ông Lưu đến, tất cả là một đống đổ nát hỗn độn. Liên quan vụ nổ làm 12 người thiệt mạng ở Thập Yển, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình chỉ đạo huy động toàn bộ nguồn lực, khẩn cấp cứu hộ những người bị thương. Đồng thời, ông Tập yêu cầu giới chức địa phương nhanh chóng hỗ trợ cho gia đình các nạn nhân và điều tra vụ việc. Ai có trách nhiệm liên đới thì phải bị truy cứu. Trích lời ông Tập nhấn mạnh. Hãng thông tấn Tân Hoa Xã cho biết, trong bối cảnh các vụ việc tai nạn lao động và cơ sở công cộng gặp sự cố đang diễn ra thường xuyên ở nhiều nơi của Trung Quốc trong thời gian gần đây, Chủ tịch Tập Cận Bình đề nghị chính quyền địa phương và các ban ngành liên quan cần rút ra các bài học kinh nghiệm, tự kiểm điểm và nghiêm túc thực hiện các quy chuẩn an toàn trong xây dựng. Ông Tập cũng kêu gọi tăng cường các biện pháp an ninh, sẵn sàng ứng phó với tình huống khẩn cấp, duy trì ổn định xã hội nhằm hướng tới kỷ niệm 100 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Trung Quốc vào tháng 7. Tiếp theo là diễn biến mới trong cuộc khủng hoảng chính trị ở Myanmar. Sáng nay ngày 14 tháng 6, chính quyền quân sự cáo buộc một nhóm vũ trang thiểu số đã hạ sát ít nhất 25 công nhân xây dựng ở phía đông đất nước. Trước đó, 25 nạn nhân nằm trong 47 người bị bắt cóc hồi tháng 5. Hãng tin Reuters cố gắng tìm hiểu nhưng chưa liên lạc được với nhóm vũ trang phòng vệ quốc gia Karen để có phản hồi về các cáo buộc của quân đội. Các vụ xung đột giữa quân đội Myanmar với hàng chục nhóm vũ trang đã và đang bùng lên mạnh mẽ sau khi quân đội tiến hành đảo chính và bắt giữ cố vấn nhà nước Suu Kyi cách đây hơn 4 tháng. Theo tờ báo địa phương có tên Ánh sáng mới toàn cầu, một bức ảnh được cho là thi thể của 25 công nhân bị hạ sát được đặt giữa tán rừng. Tờ báo nói đây là những người đàn ông làm việc tại công trình cầu Ukrek ở quận Myeongdong, gần biên giới Thái Lan, đã bị bắt cóc hôm 31 tháng 5. Trong số các nạn nhân bị bắt giữ còn có 10 trẻ em và 6 phụ nữ, chưa rõ tình trạng của họ. Được biết, nhóm vũ trang phòng vệ quốc gia Karen đã chiến đấu với quân đội để giành quyền tự trị, kiểm soát cao hơn cho người thiểu số Karen kể từ năm 1947. Tuy nhiên gần đây, họ chuyển trọng tâm sang phản đối vụ chính biến do Thống tướng Min Aung Hlaing dẫn đầu. Tổ chức nhân quyền địa phương AAPP khẳng định có hơn 860 người bị lực lượng an ninh bắn tử vong kể từ khi làn sóng biểu tình bùng phát. Trong khi đó, chính quyền quân sự đưa ra số liệu thấp hơn đáng kể. Đài ABC Mỹ sáng nay cho biết ít nhất 8 người phải nhập viện, gồm 3 người có tình trạng nghiêm trọng trong một vụ xe đua mất lái trên đường đua bị ngập bùn ở bang Texas vào 6 giờ 35 phút tối Chủ nhật ngày 13 tháng 6. Tuy nhiên, Văn phòng Cảnh sát quận El Paso cho biết chưa thể xác định những nguyên nhân cụ thể nào khiến một trong các chiếc xe trượt khỏi đường đua và đâm vào hàng rào bảo vệ, tiếp đó tông vào khán giả cùng với 3 phương tiện khác. Một nguồn tin cảnh sát nói với đài ABC rằng có tổng cộng 29 người bị thương. Các thông tin khác bao gồm về tài xế và tình trạng cụ thể của các nạn nhân chưa được giới chức công bố. Tập đoàn dầu khí Pertamina thuộc sở hữu chính phủ Indonesia hôm 13 tháng 6 cho biết đã xảy ra một vụ cháy ở một cơ sở huyện Cilacap, tỉnh Trung Java. Sau đó ngọn lửa đã được khống chế và nguồn cung nguyên liệu không bị ảnh hưởng. Hỏa hoạn bùng lên vào ngày 11 tháng 6 gần một kho chứa benzene. Truyền hình địa phương đã ghi lại đám cháy lớn và khói bốc lên mù mịt ở nhà máy.
Đám cháy được dập tắt vào sáng Chủ nhật và quá trình làm mát đang tiến hành. Hiện giới chức đang điều tra nguyên nhân vụ cháy. Trước đó, một vụ cháy kinh hoàng cũng diễn ra ở cơ sở của tập đoàn Batamia hồi tháng 3, khiến 1.000 người dân phải sơ tán. Trong lúc thử nghiệm thiết bị thăm dò dưới nước ở hồ Folsom, bang California, các kỹ sư môi trường dường như đã vô tình giải mã được bí ẩn chiếc máy bay mất tích cách đây 56 năm. Hình ảnh sonar cho thấy đường viền của máy bay hiện lên thấp thoáng dưới lớp bùn dày dưới đáy hồ Folsom ở độ sâu gần 50 mét. Theo thông tin do kỹ sư môi trường Jeff Riley của công ty Seafloor Systems nói với đài CNN, Seafloor Systems là công ty có trụ sở ở bang California, chuyên thực hiện các cuộc khảo sát ở môi trường nước, thường là nơi sông hồ. Nhờ các thiết bị chuyên dụng chụp hình ảnh dưới nước, kỹ sư môi trường Seafloor Systems phát hiện thứ giống như phần đuôi và cánh quạt của máy bay, phù hợp với mô tả về vụ rơi máy bay năm 1965. Cụ thể, một chiếc Piper Command 250 đã rơi xuống hồ vào dịp năm mới năm 1965. Sau khi va chạm trên không, thi thể phi công được trục vớt ngay sau vụ rơi. Tuy nhiên, xác máy bay và thi thể 3 hành khách không bao giờ được tìm thấy cho đến nay. Giới chức từng tiến hành cuộc tìm kiếm 3 ngày vào năm 2014 nhưng không thành công. Kỹ sư Relay cho biết đang thu thập dữ liệu vị trí GPS để phục vụ cho nỗ lực trục vớt mảnh vỡ của máy bay. Chuyển sang một số thông tin đáng chú ý về dịch Covid-19 trên thế giới. Theo báo Southern Daily, chính quyền Trung ương Trung Quốc đang tiến hành điều tra và rất có thể sẽ khiển trách nhiều quan chức thành phố Quảng Châu, tỉnh Quảng Đông vì những thiếu sót làm bùng phát dịch Covid-19. Bắc Kinh hiện đang rất khắt khe, không còn kiên nhẫn cho bất kỳ địa phương nào làm tái bùng phát các cụm lây nhiễm. Và việc trừng phạt các quan chức địa phương đang ngày càng trở nên phổ biến hơn, theo báo South China Morning Post nhận định. Hồi tháng 5, nhiều quan chức cấp thấp ở thành phố Dinh Khẩu, tỉnh Liêu Ninh và thành phố Lục An, tỉnh An Huy đã trở thành những đối tượng nhận khiển trách nghiêm trọng vì thất bại trong việc ngăn chặn ổ dịch mới. Vì vậy, giới chức địa phương có xu hướng đưa ra các biện pháp kiểm soát biên giới khắc nghiệt hơn, tiến hành cách ly từng vùng trên khắp cả nước. Rất ít quan chức dám mạo hiểm nới lỏng các biện pháp hà khắc này. Từ ngày 21 tháng 5, khi ổ dịch gần đây nhất bùng phát ở thành phố Quảng Châu, 135 trong số 18 triệu dân ở thành phố đã được xác định nhiễm Covid-19, 7 người khác dương tính nhưng không có triệu chứng. Khi dịch bùng phát, giới chức Quảng Châu lập tức tiến hành 32 triệu lượt xét nghiệm nhanh để chặn đà lây lan, nhất là khi biến chủng virus Delta từ Ấn Độ với mức độ nguy hiểm cao hơn đang lưu hành. Nhờ các biện pháp quyết liệt, ông Ma Wenjun thuộc Hiệp hội Y tế tỉnh Quảng Đông dự đoán, đến Chủ nhật tuần này thì số ca nhiễm mới ở địa phương sẽ giảm về mức 0, tức là dịch bệnh tạm thời được kiểm soát. Toàn bộ chùm lây nhiễm này được dự đoán không quá 180 ca và sẽ chấm dứt trong vòng 1 tháng. Tuy nhiên, ngành du lịch đang gánh chịu nhiều hậu quả khá nặng nề do hầu hết tour tham quan đã bị đình chỉ suốt nhiều tuần. Đài Loan từng hưởng thành quả ngọt ngào vì các biện pháp ứng phó thành công ngăn Covid-19, nhưng hiện lại nếm trải mùi vị cay đắng do chậm triển khai vaccine. Hòn đảo ghi nhận chỉ có 799 ca nhiễm và 7 người chết hồi năm ngoái. Mức thiệt hại rất thấp so với nhiều nơi khác trên thế giới. Thế nhưng, kể từ khi một số thành viên phi hành đoàn China Airlines nhiễm Covid-19 và làm lây lan trong cộng đồng từ cuối tháng 4, chùm lây nhiễm này đã và đang tiếp tục lan rộng. Hiện Đài Loan đã có tổng cộng 12.900 người nhiễm và 437 người tử vong do Covid-19. Ông Chu Yi-jen, người từng lãnh đạo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC của Đài Loan năm 2003 và 2004 khi dịch SARS bùng phát, nhận định rằng đầu năm nay, Đài Loan đã kiểm soát được Covid-19 rất hiệu quả, nhưng lại có quan điểm chưa vội đẩy nhanh tiêm chủng, chờ đợi hiệu quả của vaccine được chứng minh trên thế giới, và đó là một sai lầm rất nghiêm trọng. Sai lầm chết người đó của CDC Đài Loan bao gồm không có kế hoạch ứng phó với tình huống bất ngờ, theo chuyên gia Su nói thêm. Hiện giờ khi dịch ngoài tầm kiểm soát, Đài Loan mới vội vã tìm nguồn cung vaccine. Mới đây, hòn đảo được Mỹ và Nhật Bản viện trợ khoảng 2 triệu liều vaccine, nhưng trước đó Đài Loan chỉ chủ động được vỏn vẹn 870.000 liều tiêm, đủ triển khai cho 1,8% dân số, quá ít ỏi để tạo nên tấm khiên miễn dịch cộng đồng chống lại Covid-19. Đài Loan là một thành viên của sáng kiến chia sẻ vaccine toàn cầu COVAX của WHO. Nhờ đó, đến cuối tháng 5, CDC Đài Loan đã đảm bảo được nguồn cung 20 triệu liều vaccine từ COVAX, với vaccine của hãng AstraZeneca và Moderna. Hiện giới chức y tế của hòn đảo kỳ vọng có thêm 10 triệu liều vaccine nữa từ các nhà phát triển sinh học nội địa. Lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn vào cuối tháng trước nói rằng chính quyền của bà đang kỳ vọng 2 triệu liều vaccine được chuyển về vào tháng 6 này. Mục tiêu trước mắt là có đủ 10 triệu liều vào cuối tháng 8, bao gồm các liều sản xuất nội địa. Chính quyền thủ đô Jakarta, Indonesia cảnh báo người dân thành phố sắp đối mặt với quy định chống dịch nghiêm ngặt hơn khi số ca nhiễm mới tăng 50% trong tuần qua, một phần vì sự lây lan nhanh của biến chủng Delta từ Ấn Độ. Số ca nhiễm đang điều trị ở Jakarta lên tới 17.400 trường hợp vào ngày 13 tháng 6, so với mức 11.500 ca cách đó một tuần.
Đáng chú ý, Delta hiện giờ đang trở thành chủng virus SARS-CoV-2 phổ biến nhất tại nhiều thành phố của Indonesia, bao gồm Jakarta và Kudus ở tỉnh Trung Java. Trong khi đó, số giường trống ở khoa điều trị tích cực cho bệnh nhân COVID-19 đang cạn dần. Tỷ lệ lấp đầy đã lên tới 75% vào hôm qua và so với 45% cách đây một tuần. Hoa Kỳ đã phân phối hơn 374 triệu liều vaccine COVID-19 trên cả nước và tiến hành tiêm ngừa 309 triệu liều trong số đó, theo cơ quan CDC Mỹ cập nhật đến sáng Chủ nhật ngày 13 tháng 6. CDC cho biết thêm, gần 174 triệu người Mỹ đã nhận ít nhất một liều vaccine, bao gồm 144 triệu người đã hoàn tất tiêm chủng. Số liệu của CDC bao gồm tất cả các loại vaccine đang được triển khai ở Mỹ, đó là vaccine 2 liều của Moderna và của liên danh Pfizer-BioNTech, cùng với vaccine 1 liều của hãng Johnson & Johnson. Khép lại bản tin hôm nay, hãy cùng điểm qua những dự án thám hiểm không gian đầy tham vọng của Trung Quốc trong 2 thập kỷ tới. Theo đó, quốc gia tỷ dân dự định sẽ thực hiện nhiệm vụ phóng tàu vũ trụ thu thập mẫu vật từ sao Hỏa vào khoảng năm 2030, theo người phát ngôn Su Hongliang của Cơ quan Vũ trụ Quốc gia Trung Quốc CNSA cho biết hôm thứ Bảy vừa qua. Ông Su nói rằng, nhiệm vụ Thiên vấn 1 của CNSA được thực hiện mới đây là một thành công vang dội. Sứ mệnh Thiên vấn 1 là chuyến thám hiểm liên hành tinh đầu tiên của Trung Quốc nhằm nghiên cứu hình thái và cấu trúc địa chất của sao Hỏa. Hồi tuần trước, sứ mệnh sao Hỏa Thiên vấn 1 của Trung Quốc đã gửi về trái đất những hình ảnh HD về bãi đáp tàu thăm dò trên hành tinh đỏ. Trong những năm tới, Trung Quốc dự định phóng tàu thu thập các mẫu vật ở các tiểu hành tinh gần trái đất vào khoảng năm 2025, với mục tiêu gần hơn vào cuối năm 2022. Trung Quốc dự định sẽ hoàn thành việc xây dựng trạm không gian đầu tiên của nước này, cung cấp một căn cứ để các nhà thám hiểm vũ trụ có thể ở lại lâu hơn, nhằm thực hiện các khám phá khoa học. Dù bắt đầu chậm so với Mỹ hay Nga, Trung Quốc ngày càng tăng tốc trong cuộc đua thám hiểm và khai phá các tiềm năng kinh tế bên ngoài trái đất. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng của FBNC, phát sóng vào lúc 15 giờ hàng ngày. Xin mời quý vị đón xem.